Xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 24 tháng 04 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích và nhận định mới nhất về thị trường hồ tiêu. Với những tín hiệu đáng chú ý đang hình thành trước thềm kỳ nghỉ lễ lớn sắp tới. Trong phiên giao dịch chiều hôm qua, thị trường hồ tiêu trong nước tiếp tục duy trì trạng thái tích cực khi giá thu mua giữ vững đà tăng và không xuất hiện biến động tiêu cực. Dù mức tăng chưa quá mạnh, nhưng việc giá duy trì xu hướng đi lên ổn định trong nhiều ngày liên tiếp cho thấy nền tảng thị trường đang được củng cố khá vững chắc. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, diễn biến này phản ánh lực cầu thu mua vẫn đang duy trì tốt. Các doanh nghiệp và đại lý tiếp tục gom hàng đều đặn, trong khi tâm lý bán ra của người dân đã thận trọng hơn, không còn ồ ạt như trước. Một điểm đáng chú ý là thị trường nội địa đang vận động khá độc lập so với biến động ngắn hạn của thế giới. Mặc dù giá tiêu tại Indonesia có sự điều chỉnh nhẹ, nhưng mặt bằng giá toàn cầu vẫn duy trì ở mức cao. Đặc biệt là tại Malaysia, đóng vai trò như trụ đỡ quan trọng cho xu hướng chung. Ở thị trường xuất khẩu, giá hồ tiêu Việt Nam tiếp tục đi ngang trong khoảng 2 đến 3 tuần trở lại đây. Diễn biến này cho thấy sự ổn định cần thiết, giúp thị trường trong nước duy trì được nền giá mà không chịu áp lực giảm sâu. Tổng thể, sự kết hợp giữa giá thế giới ổn định ở vùng cao và hoạt động thu mua trong nước duy trì tốt, đang tạo ra một nền tảng khá vững cho thị trường hồ tiêu hiện tại. Tại các vùng trồng trọng điểm, mặt bằng giá vẫn giữ ở ngưỡng cao, phổ biến quanh khu vực từ 141.000 đến 143.000 đồng mỗi ký. Đây là vùng giá mang tính tâm lý quan trọng, cho thấy thị trường đang dần thiết lập mặt bằng giá mới sau giai đoạn tích lũy. Đáng chú ý, kỳ vọng thị trường sau dịp lễ 30 tháng 04 và 01 tháng 05 đang trở thành yếu tố hỗ trợ tâm lý rất lớn. Trong bối cảnh nguồn cung không tăng đột biến và lực cầu có xu hướng cải thiện, khả năng xuất hiện một nhịp tăng mạnh hơn là hoàn toàn có cơ sở. Tuy nhiên, bà con cũng cần nhìn nhận rằng thị trường hiện vẫn đang trong giai đoạn chuyển tiếp từ tích lũy sang tăng trưởng. Đà tăng hiện tại mang tính bền nhưng chưa đủ mạnh để tạo ra bứt phá ngay lập tức. Trong ngắn hạn, xu hướng chủ đạo nhiều khả năng vẫn là tăng nhẹ, ổn định, củng cố nền giá, trước khi có những tín hiệu rõ ràng hơn về xu hướng tiếp theo. Về chiến lược, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến trong vài phiên tới, đặc biệt là giai đoạn sau kỳ nghỉ lễ. Việc phân bổ bán theo từng nhịp tăng sẽ giúp vừa đảm bảo dòng tiền, vừa tối ưu giá bán trong bối cảnh thị trường đang dần khởi sắc. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu Việt Nam đi ngang. Tiêu đen loại 500g trên lít, 6.100 đô la trên tấn. Tiêu đen loại 550g trên lít, 6.200 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la trên tấn. Xu hướng đi ngang trong khoảng 2 đến 3 tuần. Chưa có biến động đáng kể. Giá hồ tiêu thế giới. Tiêu đen Indonesia, 7.047 đô la trên tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.284 đô la trên tấn. Tiêu đen Brazil, 6.150 đô la trên tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.300 đô la trên tấn. Tiêu trắng Malaysia, 12.200 đô la trên tấn. Nhận xét, Indonesia biến động nhẹ. Các thị trường khác duy trì ổn định ở mức cao. Giá hồ tiêu trong nước. Đắk Lắk từ 141.000 đến 142.500 đồng mỗi ký. Đắk Nông từ 141.000 đến 142.500 đồng mỗi ký. Gia Lai từ 139.500 đến 140.500 đồng mỗi ký. Phú Yên từ 139.500 đến 140.500 đồng mỗi ký. Đồng Nai 142.500 đồng mỗi ký. Lâm Đồng 142.500 đồng mỗi ký. Bình Dương 142.500 đồng mỗi ký. Bình Phước 142.000 đồng mỗi ký. Bà Rịa Vũng Tàu 143.000 đồng mỗi ký.
Thị trường hồ tiêu nội địa đang duy trì trạng thái tăng trưởng có kiểm soát, cho thấy lực cầu thu mua vẫn hoạt động ổn định và có chiều hướng cải thiện rõ rệt. Mặt bằng giá đã hình thành vùng cao tương đối bền vững, tập trung quanh ngưỡng 142.000 đến 143.000 đồng mỗi ký. Phản ánh quá trình tái cân bằng cung cầu đang diễn ra tích cực. Trên bình diện quốc tế, giá hồ tiêu duy trì ổn định ở mức cao, đóng vai trò là yếu tố nâng đỡ tâm lý và định hướng xu thế cho thị trường trong nước. Giá xuất khẩu đi ngang không phải là tín hiệu tiêu cực, mà đang đóng vai trò như vùng đệm kỹ thuật, giúp thị trường nội địa hạn chế biến động và củng cố nền giá. Thị trường hồ tiêu ngày 24 tháng 04 năm 2026 đang vận động theo quỹ đạo tích lũy tích cực, với đặc trưng ổn định, củng cố, nhất tăng. Đà phục hồi tuy chưa mang tính bứt phá mạnh, nhưng có nền tảng vững và đang dần rõ nét hơn qua từng phiên giao dịch. Trong bối cảnh này, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường, đặc biệt là giai đoạn sau kỳ nghỉ lễ khi thanh khoản có thể gia tăng. Việc lựa chọn thời điểm bán hợp lý, kết hợp chiến lược bán linh hoạt theo từng nhịp tăng, sẽ là yếu tố then chốt để tối ưu hóa hiệu quả kinh tế. Hy vọng những phân tích vừa rồi sẽ giúp bà con có thêm góc nhìn rõ ràng và thực tế hơn về thị trường hồ tiêu hôm nay. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Nếu thấy thông tin hữu ích, bà con đừng quên ủng hộ kênh bằng một lượt thích, đăng ký và chia sẻ để lan tỏa đến nhiều người hơn. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá hồ tiêu tiếp tục tăng trưởng tích cực trong thời gian tới. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.